Video hôm nay chia sẻ với bạn 9 dấu hiệu trên móng tay và cách khắc phục mà bạn có thể tham khảo để tránh việc lo lắng quá mức về sức khỏe của mình. Móng tay khỏe mạnh thường sẽ bóng mượt và không đổi màu. Đã bao giờ bạn nhìn thấy dấu hiệu trên móng tay bị sứt mẻ, dễ gãy hoặc có viền đen và tự hỏi tại sao móng lại trông như vậy? Thực ra sức khỏe của móng tay có liên quan mật thiết đến tình trạng hoạt động thường nhật của chúng ta. Tiến sĩ Sarah Norris, một bác sĩ trị liệu tự nhiên tại Los Angeles đã giải thích rằng phần lớn dân số biểu hiện suy yếu về sức khỏe móng tay thường là dấu hiệu cho thấy lượng dinh dưỡng kém hoặc tiêu hóa kém. Đôi mắt có thể là cửa sổ tâm hồn, nhưng móng tay có thể mang lại một cái nhìn quan trọng về sức khỏe tổng thể của bạn. 1. Móng tay khô, nứt hoặc giòn. Đây là một hiện tượng phổ biến. Theo tiến sĩ Debra Zellerman, một bác sĩ da liễu tại New York, móng tay mềm, dễ gãy có thể xảy ra do khô móng. Nguyên nhân có thể bao gồm bơi lội, lạm dụng chất tẩy sơn móng tay, rửa bát thường xuyên mà không đeo găng tay, hoặc chỉ do sống trong môi trường có độ ẩm thấp, hóa chất chẳng hạn nếu bạn thường xuyên tiếp xúc với các sản phẩm tẩy rửa, hoặc do lão hóa. Tuy nhiên, nếu móng tay của bạn giòn trên toàn bộ các móng và diễn ra liên tục thì hãy nói chuyện với bác sĩ. Đôi khi suy tuyến giáp cũng gây ra tác dụng phụ này. Cách khắc phục: bạn nên sử dụng găng tay khi tiếp xúc với nước hoặc hóa chất. Móng tay bị khô và đứt nẻ, hãy sử dụng kem dưỡng ẩm da. Giống như làn da của bạn, móng tay cũng có khả năng hấp thụ kem dưỡng da, nhờ đó có thể giúp móng không bị khô. Nếu cách này không hiệu quả thì hãy đến gặp bác sĩ. Có thể bệnh suy tuyến giáp cũng khiến móng tay của bạn yếu và giòn, cũng như thiếu sắt. 2. Móng tay mềm và yếu. Biểu hiện là các móng tay dễ gãy hoặc cong vẹo trước khi gãy. Móng tay mềm có thể do tiếp xúc quá nhiều với độ ẩm hoặc hóa chất, ví dụ như bột giặt, dung dịch tẩy rửa, chất tẩy sơn móng tay. Móng tay yếu rất có thể liên quan tới sự thiếu hụt các vitamin B, canxi, sắt hoặc axit béo. Cách khắc phục: tránh sơn móng tay một thời gian. Hãy để móng tay tự nhiên để móng có cơ hội phục hồi. Bác sĩ Norris giải thích rằng tốt nhất là không nên dùng chất bổ sung sắt trừ khi bạn biết mình đang thiếu. Thay vào đó, hãy bắt đầu uống vitamin tổng hợp bao gồm canxi và vitamin B. 3. Móng tay bị cắn nghiêm trọng. Cắn móng tay là một thói quen phổ biến, nhưng nếu quá mức, ví dụ như liên tục cắn hoặc ngoáy vào vùng da tay ở quanh móng tay, thì đó là dấu hiệu của chứng rối loạn ám ảnh cưỡng chế OCD. Khắc phục: theo tiến sĩ Zellerman cho biết, đôi khi một loại thuốc an thần được chỉ định để điều trị chứng OCD liên quan đến cắn móng tay. Bạn cũng có thể bôi một hợp chất có vị đắng lên móng tay, cũng có thể giúp ích cho trường hợp này. 4. Móng tay bị bong tróc. Nguyên nhân có thể bao gồm: đây có thể là do chấn thương bên ngoài đối với móng, do bạn hay sử dụng móng tay để làm việc nặng, do lực ấn vào móng quá mạnh, cũng có thể do chất sơn móng tay acrylic. Các móng tay cũng có thể bong tróc nếu bạn ngâm tay quá lâu trong nước. Dưới đây là một mẹo nhỏ để tìm ra nguyên nhân gây ra móng bong tróc: do bên trong cơ thể hay bên ngoài tác động. Hãy kiểm tra cả móng chân của bạn. Nếu móng chân của bạn cũng bị bong tróc, nếu vậy, đây có thể là do nguyên nhân bên trong cơ thể, chẳng hạn như thiếu sắt. Ngược lại, nếu móng chân của bạn bình thường, thì đây có thể là do bên ngoài. Cách khắc phục: nếu bạn nghĩ rằng đó là do nguyên nhân bên trong, hãy bổ sung sắt vào chế độ ăn uống của bạn với đậu lăng, thịt đỏ, ngũ cốc tăng cường hoặc vỏ khoai tây nướng. Cũng có thể dùng thêm biotin. Nếu nguyên nhân là do bên ngoài thì hãy giữ ẩm cho móng tay của bạn bằng cách thoa kem dưỡng sau bất kỳ hoạt động nào có thể làm khô móng. Bạn cũng có thể đeo găng tay bảo vệ trong khi rửa bát. 5. Móng tay có các gờ ngang và dọc. Nguyên nhân có thể bao gồm: theo tiến sĩ John Anthony, một bác sĩ da liễu tại phòng khám Cleveland, Ohio cho biết, đôi khi tôi nhìn thấy những gờ ngang bên này sang bên kia của móng tay. Đây thường là kết quả của chấn thương trực tiếp đối với móng tay hoặc là một căn bệnh nghiêm trọng. Cùng một thời điểm, bạn sẽ thấy đường ngang có trên nhiều móng tay một lúc. Nguyên nhân là do đâu?
khi cơ thể của bạn đang nỗ lực để chống lại bệnh tật nào đó, sẽ tự bật cơ chế tiết kiệm năng lượng cho những việc quan trọng. Cơ thể của bạn đang nói rằng tôi có nhiều việc khẩn cấp để làm hơn là bồi dưỡng cho móng tay, và từ đó tạm dừng sự phát triển của móng, anh giải thích. Ngoài ra còn một nguyên nhân khác nữa, các đường ngang trên móng tay cũng có thể là do phản ứng đối với thuốc, ví dụ như nếu bệnh nhân gần đây đã được hóa trị liệu. Cách khắc phục: gặp bác sĩ để tìm nguyên nhân cơ bản. Các đường dọc có thể là dấu hiệu của bệnh thiếu máu do thiếu sắt, hoặc trong khi các đường ngang thì có thể do tình trạng tiềm ẩn như bệnh thận. Thực tế có thể là ngừng phát triển móng tay cho đến khi vấn đề được điều trị. 6. Dấu hiệu là trên móng tay bị vàng. Nguyên nhân có thể bao gồm: điều này có thể xảy ra là bởi sự tự nhiên của tuổi tác, nhưng đôi khi cũng do sơn móng tay hoặc móng tay acrylic. Hút thuốc cũng có thể làm móng bị ố và ngã vàng. Nếu bạn thường xuyên sơn móng tay hoặc sơn móng tay acrylic và đang gặp vấn đề móng này, thì hãy xử tạm nghỉ để móng tay có cơ hội phục hồi. Cách khắc phục: móng mới của bạn sẽ mọc ra trong sáng trở lại. Có nhiều phương pháp điều trị tự nhiên như là dầu cây trà hoặc vitamin E cũng có thể giúp giải quyết nhiễm trùng. Vitamin tổng hợp cũng có thể giúp ích cho việc này. Bạn có thể thử những thứ này trước khi hỏi ý kiến bác sĩ, nhưng nếu màu sắc vẫn còn thì đó có thể là dấu hiệu của một vấn đề sức khỏe tiềm ẩn lớn hơn. 7. Móng có các đường đen, còn được gọi là xuất huyết dạng mảnh. Các đường đen này có thể biểu hiện màu nâu hoặc đỏ sẫm, trông giống như các mảnh vụn, và chúng có thể xuất hiện nhiều lần. Nguyên nhân rất có thể là do chấn thương ở móng tay, chẳng hạn như móng tay của bạn vô tình bị cửa đập mạnh. Cách khắc phục: đường này là kết quả của tình trạng viêm mạch máu dưới móng và sẽ biến mất theo thời gian khi móng phát triển dài ra. 8. Móng có các đốm trắng. Bác sĩ Norris giải thích, các đốm trắng rải rác trên móng tay thường xuất hiện ở độ tuổi học sinh trung học cơ sở. Có thể đó là dấu hiệu của sự thiếu hụt kẽm. Nguyên nhân có thể bao gồm do dị ứng, nhiễm nấm, bị chấn thương móng tay. Cách khắc phục: thông thường thì uống 30mg kẽm mỗi ngày trong 3 tháng thì sẽ giảm bớt điều đó. Nếu bạn thích video, hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách like, share và đăng ký kênh. 9. Móng không có hình nửa vầng trăng. Bạn có biết những đường cong nhỏ tròn màu trắng ở góc móng tay chứ? Chúng được gọi là mặt trăng móng tay, dựa trên từ lurula trong tiếng Latin, mặt trăng nhỏ. Nhưng không phải ai cũng có chúng. Thực ra bạn có cần lo lắng không? Điều này không sao cả, và chúng có thể được ẩn dưới da của bạn. Nếu trước đây móng của bạn từng có nửa trăng và chúng dường như đã biến mất, thì nguyên nhân có thể bao gồm do suy dinh dưỡng, stress, thiếu máu. Nhưng bạn nên đi khám nếu móng tay bắt đầu chuyển sang màu đỏ và bạn bị chóng mặt, lo lắng, cảm giác lân lân, giảm cân hoặc tăng cân, cảm giác thèm ăn bất thường. Nhìn chung, nếu móng tay của bạn tự mọc lại mà không có thêm bất kỳ dấu hiệu nào thì đó là bình thường và không phải là nguyên nhân đáng lo ngại. Làm cách nào để giữ cho móng tay khỏe mạnh? Norris giải thích, cơ thể của chúng ta rất thông minh, nên khi thiếu vitamin và khoáng chất, móng tay và tóc của chúng ta có thể thể hiện điều đó. Ăn nhiều thực phẩm đa dạng thường sẽ cung cấp cho bạn tất cả các vitamin, khoáng chất và dinh dưỡng mà móng cần. Chúc bạn sức khỏe, giàu có và hạnh phúc. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.